Chào mừng các bạn đến với kênh Mẹ Vào Bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món măng sật xào thịt bê. Đây là một món ăn rất ngon và măng là một món đặc sản vùng Tây Bắc. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu gồm thịt bê, măng, bột canh, mì chính, tỏi. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ đem dập tỏi trước. Tỏi đã được dập xong, bây giờ chúng ta sẽ dập măng nhé. Măng chúng ta cũng đem đập dập thì khi xào măng sẽ ngon hơn và giòn hơn, ngấm gia vị hơn so với chúng ta thái mỏng nhé. Chúng ta sẽ làm lần lượt như vậy cho đến hết số măng này. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành xào và chúng ta cho thêm vào đây một chút dầu và đổ tỏi vào để chúng ta chiên thơm lên đã nhé. Khi tỏi bắt đầu có mùi thơm thì chúng ta sẽ đổ thịt bê vào để xào. Chúng ta sẽ cho vào thịt bê khoảng nửa thìa cà phê mì chính. Và thêm 1/3 thìa cà phê bột canh. Sau đó chúng ta sẽ đảo đều để cho phần thịt bê này ngấm gia vị. Khi thịt bê săn lại như thế này thì chúng ta sẽ múc ra đĩa. Sau đó chúng ta đổ tiếp phần măng đã đập dập này vào để xào. Khi xào măng chúng ta không nên cho lửa to quá. Mới đầu chúng ta sẽ cho lửa vừa vừa để cho măng chín từ từ. Khi nào măng gần được thì chúng ta sẽ cho lửa lớn để cho phần cạnh của măng xém. Như vậy thì măng sẽ ngon hơn nhé. Chúng ta sẽ cho thêm vào đây khoảng nửa thìa cà phê mì chính. Thêm 1/3 thìa cà phê bột canh nữa. Sau đó dùng đũa để đảo đều cho phần gia vị ngấm đều vào măng. Khi măng đã tái và mềm như thế này thì chúng mình sẽ cho lửa to để cho phần cạnh của măng được hơi xém vàng một chút. Sau đó chúng ta sẽ đổ phần thịt bê đã xào ban đầu vào để đảo cục măng.
Lúc này chúng ta sẽ đảo nhanh tay và cho lửa vừa phải. Sau đó chúng ta đảo thêm khoảng 5 phút nữa thì món măng của chúng ta sẽ được nhé. Bây giờ chúng ta sẽ tắt bếp và trình bày lên đĩa thôi. Món ăn của chúng ta đã sẵn sàng. Bây giờ mình sẽ thử xem thành phẩm của mình thế nào nhé. Mời các bạn nhé. Măng rất là ngon các bạn ơi. Rất giòn, ngọt và vị ngọt của măng hòa quyện với vị ngọt của thịt bê, hòa quyện với mùi thơm của tỏi, tạo nên một hương vị, một món ăn rất là tuyệt vời các bạn ạ. Vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách xào măng sật với thịt bê rất đơn giản phải không các bạn? Nếu bạn yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và nhớ đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.